Sắp lún đã mang rồi. Nè, phanh đĩa. Phanh đĩa tê mà ga lên nó hất cái cả đít lên này. Điện nó khỏe. Số tiến số lùi. Chạy điện này sướng hơn cả chạy xăng ấy. Chị. Điện khỏe hết cả đít lên rồi thằng ga. Chỉnh ở chế độ chậm mới được. Đèn bật đèn coi các kiểu thế nào. Có chế độ mức điện mạnh, điện nhẹ mà. Bật đèn pha nào. Rắc một bên lỏng rồi thì cắm lại đó. Lỏng một rắc. Lốp con này 8 inch nhỉ? Lốp 8 inch. Hóc được lún luôn, như cả vào. 64V điện. 500W. Rồi.